Dòng sông này chảy giữa lòng tôi như con sông non đau thương về quê ngoài. Lâu quá không về nên ngoài buồn ngoài lầy, nặng gánh gia đình nên bỏ ngoài phải không con? Tội cho con lắm ngoại ơi, con nào dám đâu nghĩ vậy. Mẹ sinh con ra làm thân con gái nên tánh nết trầm ngẫm, nhưng nội ngoại con dần thương đồng. Ai nói cháu ngoại thì xa, cháu nội thì gần, chứ con á thì vẫn một lòng thương ngoài. Vô nhà ngoại nghèo xiêu dẻo ở ven sông, bờ kính tắc thành lợi mùa này mưa gió trợt trân. Đường về ngoài sáng đi chiều tới, công việc bên chồng con phải đảm đương, nên lâu quá không về thăm ngoại buồn ngoại nhớ.